Dương Tử xuất hiện trong chiến dịch Xuân Hè 2025 của MK. Mặc dù Dương Tử ngày càng xinh đẹp, nhưng cô cũng nhìn thấy sự thật tàn khốc của ngành giải trí, Tống Đan Đan đã nhìn thấu. Trong ngành giải trí đầy rẫy cơ hội và thách thức, Dương Tử giống như một ngôi sao đang dần tỏa sáng, mỗi bước đi của cô đều ghi dấu sự nỗ lực và kiên trì. Gần đây, Dương Tử xuất hiện tại một sự kiện offline ở Nam Kinh và ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý của khán giả. Tại sự kiện, ánh đèn sáng rực và đám đông nhộn nhịp. Người hâm mộ đã chờ đợi xung quanh địa điểm tổ chức từ sáng sớm chỉ để được nhìn thoáng qua thần tượng của họ. Dương Tử mặc một bộ váy trắng, đơn giản nhưng thanh nhã. Vạt váy nhẹ nhàng đung đưa theo bước chân, giống như một đóa hoa bách hợp đang nở rộ. Trang sức do thương hiệu chuẩn bị cẩn thận được cô đeo một cách hoàn hảo. Tia sáng nhỏ, phản chiếu đôi mắt sáng ngời của cô, khiến khí chất của cô càng thêm nổi bật. Mỗi nụ cười và ánh mắt của cô đều chạm đến trái tim người hâm mộ, tiếng reo hò và cổ vũ vang lên liên tiếp. Khi nhắc đến Dương Tử, ký ức của nhiều người sẽ không khỏi gợi nhớ đến bộ phim truyền hình nổi tiếng Gia đình hạnh phúc. Trong bộ phim này, Dương Tử vào vai Hạ Tuyết, một cô gái thông minh, thành tích học tập xuất sắc. Tính tình thân thiện như chị hàng xóm, cô thể hiện vai diễn này một cách sống động bằng diễn xuất thông minh của mình và được khán giả vô cùng yêu mến. Khi đó, Dương Tử có khuôn mặt đầy collagen. Đôi mắt to sáng ngời trên khuôn mặt tròn, khi cười có hai lúm đồng tiền nông, trông vô cùng đáng yêu. Cô phối hợp ăn ý với các diễn viên khác trong vở kịch. Cùng nhau diễn những câu chuyện gia đình ấm áp và thú vị, tô điểm thêm sắc màu tươi sáng cho tuổi thơ của trở thành một phần không thể thiếu trong ký ức tuổi thơ của mỗi người. Với sự nổi tiếng của mùa đầu tiên và mùa thứ hai của Ye Home with Kids, sự nghiệp diễn xuất của Dương Tử đã mở ra đỉnh cao nhỏ đầu tiên, tình cảm của khán giả dành cho cô ngày một lớn dần, và họ tràn đầy kỳ vọng vào mùa thứ ba. Bản thân Dương Tử đang rất vui vẻ chuẩn bị cho Ye Home with Kids 3. Cô đã đầu tư rất nhiều thời gian và công sức để hiểu sâu sắc về vai diễn này. Hy vọng sẽ mang đến cho khán giả những màn trình diễn thú vị hơn trong phần tiếp theo. Tuy nhiên, số phận đã trêu đùa cô một cách tàn nhẫn vào lúc này. Đoàn làm phim đột nhiên thông báo với cô, Hạ Tuyết, rằng vai diễn này sẽ được thay thế. Nguyên nhân được xác định là do con gái của nhà đầu tư muốn đóng vai này. Dương Tử lúc đó mới 12 tuổi, da ngăm đen gầy gò. Không thế lực của tư bản, cô không có cách nào phản kháng. Ngay khi nghe tin đó, cô cảm thấy như cả thế giới sụp đổ. Cô đã chuẩn bị cho vở kịch này suốt 3 tháng, nhưng mọi kỳ vọng của cô đều tan vỡ ngay lập tức. Đêm đó, cô ngồi trong xe, nước mắt chảy dài trên mặt không ngừng, và cô khóc suốt đêm. Cô tràn đầy oán hận. Cô đã làm việc chăm chỉ như vậy, nhưng tại sao cô lại không nhận được phần thưởng xứng đáng? Hiện thực tàn khốc này khiến cô gái trẻ lần đầu tiên cảm nhận sâu sắc về hiện thực và sự bất lực của ngành giải trí. Vì thay đổi vai diễn, hiệu ứng phát sóng của Ye Home with Kids 3 không còn tốt như trước, rating giảm mạnh, khán giả thất vọng. Sự vắng mặt của Dương Tử trở thành nỗi tiếc nuối vĩnh hằng trong lòng nhiều người hâm mộ. Sau khi trải qua sự thất bại này, tâm trạng của Dương Tử xuống mức thấp nhất và cô bắt đầu nghi ngờ sự nghiệp đóng phim tạm thời bị đình trệ. Cô quyết định chuyển hướng tập trung vào việc học, hy vọng tìm được hướng đi mới và sức mạnh trong việc học. Trong một khoảng thời gian sau đó, Dương Tử gần như biến mất khỏi tầm mắt của khán giả. Cô dành hết tâm trí vào việc học tập và hoàn thiện bản thân. Thời gian trôi qua và công sức bỏ ra sẽ được đền đáp. Năm 2010, Dương Tử đã trúng tuyển vào khoa biểu diễn của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh nhờ vào sự chăm chỉ và thành tích xuất sắc của mình. Ngay khi bước chân vào trường đại học, khát khao theo đuổi sự nghiệp diễn xuất của cô đã trỗi dậy, và cô nghĩ rằng một chương mới trong sự nghiệp diễn xuất của mình sắp bắt đầu. Tuy nhiên, những thách thức mới liên tiếp xuất hiện. Học viện Điện ảnh Bắc Kinh luôn tràn ngập những cô gái xinh đẹp. Các bạn học hoặc là xuất thân từ gia đình danh giá hoặc là gia đình giàu có. Dương cũng không có sự hỗ trợ tài chính mạnh mẽ,
và cô ấy trông đặc biệt bình thường trong đám đông. Điều khiến cô cảm thấy căng thẳng hơn nữa là các bạn cùng lớp đều có kinh nghiệm biểu diễn phong phú. Không chỉ có ngoại hình nổi bật mà tài năng cũng vô cùng tuyệt vời. Trong hoàn cảnh như vậy, sự nghiệp diễn xuất của Dương Tử rơi vào giai đoạn trì trệ. Trong một thời gian dài, cô cảm thấy vô cùng lo lắng. Một lần, cô đi thử vai cho một đoàn làm phim với hy vọng có được cơ hội. Tại buổi thử giọng, cô đã chuẩn bị kỹ lưỡng một đoạn clip biểu diễn. Hy vọng có thể thể hiện được sức mạnh và tiềm năng của mình. Tuy nhiên, khi cô kết thúc phần trình diễn của mình, đạo diễn chỉ liếc nhìn cô một cách thờ ơ và lắc đầu mà không để lại bất kỳ bình luận nào. Vào lúc đó, lòng tự trọng của cô bị tổn thương rất nhiều. Cảm thấy vô cùng lạc lõng. Đúng lúc cô đang bối rối và bất lực, lời nói của Tống Đan Đan như một cây búa nặng nề, giáng mạnh vào trái tim cô. Tống Đan Đan thẳng thắn nói, không được nữa. Tôi nghĩ Dương Tử không đủ xinh đẹp. Cô ấy là một học sinh giỏi. Cô ấy nên làm việc khác. Nghe vậy, Dương Tử trong lòng cảm thấy phức tạp. Cô biết Tống Đan Đan nói như vậy là vì lo lắng, dù sao thì cạnh tranh trong giới giải trí khốc liệt như vậy, con đường phía trước nhất định sẽ đầy rẫy gian nan. Nhưng sự kiên trì và tình yêu dành cho diễn xuất đã khiến cô không muốn bỏ cuộc. Cô tự nhủ mình phải kiên trì và không được dễ dàng bị đánh bại. Mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn, Dương Tử vẫn không từ bỏ việc theo đuổi nghiệp diễn xuất. Cô ấy tin chắc rằng chỉ cần cô ấy làm việc chăm chỉ, cô ấy sẽ có thể tìm được cơ hội. Chắc chắn là một bước đệm, nhưng điều quan trọng hơn là sức mạnh và sự kiên trì của chính mình. Trong thập kỷ tiếp theo, cô tiếp tục trau dồi kỹ năng của mình và tham gia vào nhiều tác phẩm điện ảnh. Mặc dù hầu hết trong số chúng xuất hiện với vai phụ, cô không bao giờ phàn nàn và cống hiến hết mình cho mọi vai diễn. Trong những ngày tháng vô danh đó, cô đã theo đoàn làm phim đi khắp mọi nơi và không hề phàn nàn bất kể điều kiện khắc nghiệt tại địa điểm quay phim hay thời gian quay phim kéo dài. Cô cẩn thận nghiên cứu đặc điểm và bối cảnh của từng nhân vật, cố gắng tìm hiểu những thay đổi về tâm lý của nhân vật, dù chỉ là một vài câu thoại, cô cũng sẽ luyện tập nhiều lần. Cố gắng làm thật tốt. Tuy nhiên, vì cô chủ yếu đóng vai phụ nên ít người nhớ đến tên cô và công sức bỏ ra của cô dường như bị chìm nghỉm giữa đám đông. Nhưng Dương Tử không vì thế mà nản lòng. Cô liên tục thử sức với nhiều diễn phù hợp nhất với mình. Chỉ cần có vai diễn, cô ấy sẽ đồng ý không chút do dự bất kể mức lương là bao nhiêu. Cuối cùng, sự chăm chỉ sẽ được đền đáp. Năm 2016, Việt ốc to do Dương Tử thủ vai chính bất ngờ xuất hiện, ngay khi phát sóng đã nhận được sự khen ngợi nhất trí của khán giả. Dương Tử vào vai Thu Oánh Oánh trong phim, tính cách thẳng thắn, giản dị, đáng yêu, cô diễn tả rất tốt niềm vui, nỗi buồn, sự tức giận và hạnh phúc của nhân vật. Khiến khán giả cảm thấy như đang nhìn thấy chính mình ngoài đời thực. Nhờ diễn xuất xuất sắc, Dương Tử đã giành được giải thưởng nữ diễn viên được khán giả yêu thích nhất. Công sức của cô cuối cùng cũng được công nhận, cơ hội đến với cô như thủy triều. Vào năm 2019, Eder Belote đã trở nên phổ biến trên nhiều nền tảng khác nhau và số lượt xem đã. Trong phim, sự tương tác ngọt ngào giữa Dương Tử và Lý Hiện khiến khán giả đắm chìm vào chuyện tình của họ. Đồng niên do Dương Tử thủ vai, xinh xắn đáng yêu, theo đuổi tình yêu không chút do dự. Diễn xuất tuyệt vời của cô đã khiến nhân vật này ghi sâu vào lòng người. Sự thành công của bộ phim này đã đưa Dương Tử lên đến đỉnh cao sự nghiệp. Cô cũng giành được danh hiệu nữ hoàng đêm nhạc Weibo 3 năm liên tiếp nhờ bộ phim này. Từ đó, sự nghiệp diễn xuất của Dương Tử ngày càng suôn sẻ và cô nhận được vô số hợp đồng đóng phim và hợp tác kinh doanh. Nhưng bà không vì thế mà trở nên kiêu ngạo hay tự mãn. Thay vào đó bà còn làm việc chăm chỉ hơn nữa. Để có thể nhận được nhiều tác phẩm chất lượng hơn, cô bắt đầu quản lý chế độ ăn uống nghiêm ngặt, tập thể dục và nỗ lực điều chỉnh vóc dáng. Mỗi sáng, khi mọi người còn để giữ dáng, cô kiểm soát chặt chẽ chế độ ăn uống và từ chối mọi thực phẩm có hàm lượng calo cao. Cuối cùng,
Công sức của cô đã được đền đáp. Khi cô xuất hiện trước khán giả một lần nữa, cô đã có một khí chất hoàn toàn mới. Chiếc cổ thiên nga của cô đã trở thành thương hiệu của cô và trở thành một chủ đề nóng. Hôm nay, Dương Tử tự tin và điềm tĩnh trên thảm đỏ, tỏa ra thần thái rạng rỡ. Cô ấy mặc một chiếc váy tuyệt đẹp và bước đi với những bước đi uyển chuyển, toát lên vẻ quyến rũ của một người phụ nữ trưởng thành trong mỗi bước đi. Cô bé từng xanh xao và thiếu tự tin giờ đã trở thành một diễn viên tài năng trong ngành giải trí. Tuy nhiên, sự nổi tiếng cũng gây ra nhiều tranh cãi, và khi cô trở nên nổi tiếng hơn, một số nghi ngờ cũng xuất hiện. Một số người đặt câu hỏi liệu cô có bí quyết gì để nhận được nhiều vai diễn như vậy mặc dù với những nghi ngờ này. Dương Tử vẫn luôn giữ vững ý định ban đầu của mình. Cô lớn lên trước khán giả, cô đã ở trong ngành giải trí nhiều năm, bất kể vai diễn lớn hay nhỏ, hay có bao nhiêu cảnh quay. Cô đều luôn nghiêm túc và không phàn nàn. Theo cô, với tư cách là một diễn viên, điều quan trọng nhất là phải tận tâm và thể hiện tốt trong mọi vở kịch. Độ sắc bén của thanh kiếm đến từ việc mài dũa. Hương thơm của hoa mận đến từ cái lạnh buốt giá. Do thiếu nền tảng nên mức lương của cô từng thấp hơn nhiều so với các diễn viên khác. Nhưng đây cũng là lý do khiến nhiều đoàn làm phim sẵn sàng thuê cô. Tỷ lệ giá, hiệu suất của cô cao, thù lao thấp nhưng rating được đảm bảo. Khiến các nhà đầu tư cho rằng hầu hết các bộ phim của cô chắc chắn sẽ kiếm được tiền. Lý Hiện từng chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn rằng Dương Tử là gì? Cô ấy không bao giờ tỏ ra khoa trương, không bao giờ đưa gia đình hoặc trợ lý của mình vào đoàn làm phim và từ chối lợi dụng chiêu trò tiếp thị. Những phẩm chất này rất hiếm trong ngành giải trí. Năm 2025, bộ phim mới gây mỹ nhân quốc dân của Dương Tử đã mang đến một bữa tiệc thị giác cho khán giả ngay khi lên sóng. Trong phim, khả năng diễn xuất của cô đã trở nên trưởng thành hơn. Cô diễn tả tính cách và những thay đổi cảm xúc của nhân vật một cách tinh tế và nhẹ nhàng. Nhiều người nói rằng diễn xuất của cô đã tiến bộ trong bộ phim này. Trên thực tế, trong mắt những người biết đến sự nghiệp diễn xuất của cô vẫn luôn xuất sắc, chỉ là trước đây cô thiếu cơ hội thể hiện. Chỉ cần xem những đoạn clip diễn xuất ngắn của cô trong phim, bạn có thể thấy cô có khả năng diễn tả tính cách nhân vật một cách sống động. Cô chắc chắn là một diễn viên tiềm năng sự kiện thời trang. Dương Tử xuất hiện lộng lẫy trong chiếc váy đỏ. Chiếc váy được thiết kế vừa vặn với dáng người của cô, tôn lên khí chất thanh lịch của cô. Tóc cô được buộc thành búi tinh tế, với vài lọn tóc rủ xuống hai bên má, tăng thêm chút quyến rũ. Cô ấy đeo những món đồ trang sức lấp lánh và dưới ánh đèn, cô ấy trông thật rạng rỡ. Ngay khi bước chân lên thảm đỏ, cô đã tự tin nở nụ cười, vẫy tay chào người hâm mộ và mọi động thái của cô đều thể hiện sự thanh lịch. Các phóng viên truyền thông có mặt tại hiện trường đã bấm máy để ghi lại khoảnh khắc tuyệt vời này. Trên phim trường của bộ phim mới, Dương Tử đã nhập tâm hoàn toàn. Cô ấy đã quay cảnh khóc nhiều lần để đạt được hiệu ứng tốt nhất. Trong mỗi lần quay, cô đều có thể nhanh chóng nhập vai, nước mắt trào ra trên mắt. Và cô đã khắc họa nổi tất cả các nhân viên có mặt đều cảm động. Trong giờ nghỉ, cô cũng không hề nhàn rỗi. Cô thảo luận kịch bản với đạo diễn và các diễn viên khác, đồng thời không ngừng cải thiện diễn xuất của mình.